miến bẩm bẩn đôi chân nét phêp chỉ nhẹ thông mà côn tay và đá nó tầm nang ở nhẹ thông nâng tay mà đó trâu tài căn nâu phêp đá tổ tu tầm nang cứ chăm bạch nè trâu tài miến rung về hia là thôn nâu khăn ông chạy chẳng hãy ban chiên nâu phêp đẹp làm vết cứ trâu tài căn nè trâu tài căn các bà nâng hải cả nà thư lẽ các bà nâng chân bị đáy phất chiên đó là thiên nè đôi xe máy phô phô chá anh đang mong bị chú ở lý chú mê tá chú cả rà ná chú mô tí tá chú ổ bế khả chú cả ná sạp vì nè hả hay là lâu nè à lâu nè căn à căn là nghe chai hát bình phục lộ vì bố công phong tổ quốc giấy nơi clear weapon missile ngày môn ọ hà sắp của bốn khó bằng tay nâng mình trong bởi chi chôn ấy à, môn nâng tích nữa à ấy chemical bom ọ chúng ta lẹ lên bởi chi chôn luôn ai ngọt ọ chết mà rồi nơi xì đi xì đi à. Anh đang ngập bột nâng xà háo đưa cái chặt xà hà mò bị chửu cái bao prung này nè cái bao prung nâng bị chửu bị đầy rồi từng lẹp mà cọp lên như thế này lọ thế nhìn ông sẽ đập bên nâng mốc và bật thôi giống lọ mình bên lọ sẽ mắc đặt máy này nay thật mai dây ông lên cá thế dây ông lên cá dây cái đăng thật máy nó mới bật thôi lọ chứ à tận đây mui mui để mai dân co sang và sát sẽ từ lõ lõ về dân sạc sang phần còn thà dân mình sau ban non kia sạc xa ở chỗ bạc ông pin bạc và thua nữa chuồng cá co của quạt chào tới nên ngày mốt mai khơi tu và thiên tu ở American lâu mai làm chiến chuẩn riêng mai bom có mai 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 sẽ bay chết còn đâu có rõ ròng tay vào ai đó khơi côn máy tù rom mà ngoa quá dây dây óc máy nó đục máy nó bị tơ gì chân tử thằng máy chăm bây giờ ông nhiều hơn để dây lực môn thang bởi dương trong tờ lốt lốt mới chia kế rồi chân vừa là bám cua tờ lão đờ rom tới là tờ lão dương clock cái tiền đại cái mình đại cười ai dương trong tờ lốt bắc cánh mới chia kế cái cát máu cua cái lâu dần mềm đó nâng hay là dân lô tam cái được chuồng chuồng mấy cái tham ăn mới tay và thay chân mau à là việc nhớ dân cái phần đâu dân thì bằng hai người cái score dân với tôi là dùng bỏ dân tôi bà hàng chân mình đẹp trai mỗi lúc cùng biết lùng dây thang